Hôm nay mình nhận một con MSI 5600 XT Mesh này của bên Tiên học ngôi sao. Tình trạng bây giờ là mình nhìn thấy là nó đang mất nguồn, không có ăn nguồn phay. Thực ra card này thì nó những cái dòng card 5600, 5500, 5600 XT, 5700, 5700 XT đổ lên thì bây giờ nó cũng sử dụng các linh kiện khá chi là ngon. Nhưng mà bị một cái là những cái con linh kiện này thì nó rất là khó kiếm. Đặt mua thì đa số là phải đặt mua ở nước ngoài hết. Ở Việt Nam mình thì ít khi nào bán, và bán nếu có bán rất là đắt. Đối với cái giá card bây giờ mà để mà đi mua một con IC về để mà sửa cho khách thì thực sự là lỗ chứ không bao giờ lời được. Thực ra cái nghề này đa số là lấy công làm lời, chứ nếu mà mua linh kiện mà đắt mà về mình làm tính công ra nữa thì coi như là lỗ, không quay vốn nổi luôn. Thì cái hiện trạng đó anh em gặp khá nhiều rồi. Thì hiện tại thì mình cũng đã vệ sinh cái con Vega này. Con Vega này là nó khá là bẩn, mặt khá là rỉ. Thì mình xử lý thì hiện tại là cái nguồn của nó đang bị mắc, nguồn phay đang bị mắc. Thì đa số bệnh này thì anh em thợ cũng biết là nó hay bị lỗi ở con IC nào, thì mình chỉ cần sửa lý con IC đó thôi. IC này thì thực ra là nó phải nạp một số cái dòng IOR như là 35217 rồi, là bây giờ là phải nạp hết. Ngày xưa giống như có một số con RX 580 8GB nó chạy mấy con IOR 3567B. Đa số anh em nhìn thấy có những cái con mà nó bật lên ăn dòng đầy đủ, nhưng mà nó lại không lên hình hoặc là chơi tiếng bị sụp. Đa số anh em sẽ thay cái con IC đó cả đôi luôn. Thì thực ra là nó không phải là IC bị lỗi gì đâu, mà thực ra nó bị lỗi cái mã nguồn bên trong. Đấy, hiện tại thì cái con IC mình đã đóng vô và ăn dòng rồi, nhưng mà nếu mà mình chưa nạp thì nó sẽ bị treo cái code B2 như thế này. Đấy, không bao giờ lên hình. IC này bắt buộc phải nạp. Đó, nó sẽ treo code B2 luôn. Và mình khi mà mình chưa nạp thì cái dòng nguồn nó sẽ báo đỏ hết. Thì nạp thì mình sẽ sử dụng cái tool nạp chuyên dụng cho IC. Thì cái quá trình này thì cũng khá là đơn giản thôi, giống như nạp BIOS thôi. Ở đây chúng ta sẽ thấy một cái bảng dữ liệu của nó. Cái tiến trình của những bảng dữ liệu này nó sẽ thay đổi liên tục. Thực ra là cái vấn đề overclock của Vega hoặc là main PC thì thực ra người ta sẽ overclock ở điện áp ở đây để mà nó thay đổi điện áp cho cấp cho IC nguồn để mà nó tăng xung nhịp lên. Thì ở đây thì chúng ta thấy một giai đoạn là 7.1. Thực ra là giai đoạn này thì sau này mình muốn up lên thì mình chỉ cần nâng giai đoạn này là xong. Thì ở đây chúng ta sẽ lưu lại cái cấu hình này là nạp cho cái IC mới khi người ta đóng vô. Rồi ok, khi mà nạp xong thì cái ga đã nhập vô full max. Ok, bình thường, mát mẻ. Ok nha anh em, chúc anh em thành công nha. Cảm ơn em đã xem video.